Ai nói đứa con gái lưu lạc bên ngoài của Tần gia là một phế vật chứ? Đó rõ ràng là một kẻ biến thái mà. Nguồn xuất phát tùy. Ta đường đường là một bậc chiến tông, vậy mà lại không có chút sức phản kháng nào. Chạy mau, thật đáng sợ. Tổ phụ, Tần Du Du dựa vào cái gì mà được sở hữu Vãn Ngọc Cung? Nay đại tỷ gia tộc đang đến gần. Hàn Nhạc là người khế ước với Hắc Phượng, món thượng phẩm thánh khí này cũng nên thuộc về Hàn Nhạc mới đúng. Dựa vào cái gì hả? Dựa vào việc vật liệu để đúc nên cung điện này là do ta bỏ tiền ra mua. Nhị tiểu thư đã đưa cho lão hủ không ít kim tệ mới đúc ra được món thượng phẩm thánh khí này. Hừ, chẳng phải cũng là dùng tiền của gia tộc sao? Ngay lập tức, ánh mắt của mọi người đều đổ dồn vào Tần Chính Võ. Ngừng những suy đoán của các người lại đi. Lão phu thà chất chứ cũng không bao giờ đem lợi ích gia tộc ra làm trò đùa. Quản gia, mang sổ sách ra đây. Từ đầu năm ngoài đến đầu năm nay, Tần gia ta thu vào 238.000 kim tệ, mua linh dược linh thảo, vật liệu đúc khí, tổ chức yến tiệc vân vân, tiêu tốn hết 171.000 kim tệ, tiết kiệm được 67.000 kim tệ, cộng thêm phần dư của những năm trước, tài sản gia đình chỉ còn lại 210.000 kim tệ. Tần Du Du chắc chắn đã lấy từ số 210.000 kim tệ này. Không phải vậy, 210.000 kim tệ này đều đã chi cho Tần Hàn Nhạc rồi. Mua cùng linh đan tiêu tốn 3.000 kim tệ, mua ngân huyết thảo tiêu tốn 2.000 kim tệ. Đủ rồi, không ghi chép về Tần Du Du không có nghĩa là nó không lấy tiền. Có lẽ là đã lấy tiền, nhưng lại không viết vào. Làm sao biết được con số ghi trong sổ là đúng chứ? Biết đâu Tần gia kiếm được nhiều tiền hơn, nhưng chưa kịp ghi vào đã bị Tần Du Du lấy đi rồi. Nực cười, con mới về nhà có hơn 1 tháng thôi mà đã có bản lĩnh lớn như vậy sao? Hừ, người không có bản lĩnh đó không có nghĩa là người khác không có. Tần Chính Võ ngồi phía trên bỗng khựng người lại. Hàn Nhạc tuy không nói thẳng, nhưng ai cũng biết nó đang ám chỉ người làm gia chủ như ông ta. Tôi đã đem tất cả tài nguyên của Tần gia đều cung cấp cho Tần Hàn Nhạc sử dụng thỏa thích. Không ngờ hắn lại ngờ vực tôi như vậy. Trong lòng hắn, liệu có còn chút tình nghĩa ông cháu nào dành cho tôi không? Rõ ràng là mấy ngày trước hắn còn tặng tôi một chậu hoa lan. Hai ông cháu rõ ràng vẫn đang chung sống rất hòa thuận vui vẻ mà. Ông ấy nhắm mắt lại, chỉ thấy đau lòng. Đã lấy bao nhiêu kim tệ của Tần gia rồi? Sao tôi biết được? 7-8 vạn kim tệ chắc chắn là có rồi. Thưa mọi người, Du Du tiểu thư đã đưa tôi 30 vạn kim tệ. Đây là tất cả vật tư tôi đã mua. Mọi người có thể đối chiếu giá cả. Ban 30 vạn. Tần gia có nhiều tiền như vậy sao? Sống bao nhiêu năm nay, sao tôi lại không biết chứ? Du Du tiểu thư quang minh lỗi lạc. Chút tiền này trong phủ khố gia tộc, cô ấy còn chẳng thèm để vào mắt. Nhị tiểu thư, lão già này cũng có chút tác dụng đấy chứ. Nếu cảm thấy lão già này không tệ, lát nữa hãy cho tôi chạm vào cây trượng của cô một chút. Nhắc đến cây trượng này, lão già này có cả bụng thắc mắc, sắp nổ tung vì nghẹn rồi đây. Làm sao có thể? Tần Du Du làm sao có thể lấy ra được nhiều tiền như vậy? Để muội giải đáp thắc mắc cho tỷ tỷ nhé. Làm phiền rồi nhé. Làm phiền rồi. Tần nhị tiểu thư là khách hàng hợp tác của Tối Thần Lâu chúng tôi. Hành lá cô ấy trồng đều được tiêu thụ tại Tối Thần Lâu của tôi. Chúng tôi là đối tác cùng có lợi. Không đúng, Tần Du Du chỉ trồng một ít hành lá ở trong sân thôi. Sản lượng cực thấp, sao có thể kiếm được nhiều như vậy? Tần đại thiếu gia có lẽ không biết, nhị tiểu thư có 50 mẫu đất ở Nam Thôn. Chuyện này Tần Tiểu Dung đã báo cáo với ta rồi. Tần gia ta không hề có bất kỳ điều gia quy nào ngăn cản con cháu trồng trọt cả. Nhưng giá hành lá trên thị trường mỗi cân chỉ có 5 đồng tiền đồng. Cho dù có 50 mẫu hành lá thì đã sao? Dù thế nào cũng không thể trong vòng 1 tháng mà kiếm đủ 30 vạn kim tệ được. Món nước sốt nổi tiếng nhất của Tối Thần Lâu chúng ta, các vị chắc vẫn còn ấn tượng chứ? Loại nước sốt đó chính là dùng hành lá của nhị tiểu thư để nấu đấy. Đó là hành lá của con sao? Biết rồi, hành gì hành lá của con lại bán được giá cao như vậy? Lão bành trên phố, số tiền ông ta kiếm được em là còn nhiều hơn con gấp mấy lần. Trong phút chốc, mọi người nhìn Tần Du Du với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Vậy các vị đối với quyền sở hữu thượng phẩm thánh khí không còn thắc mắc gì nữa chứ? Không còn nữa. Gia chủ yên tâm, sau này chúng tôi đều sẽ bảo đến vệ tốt cho Du Du tiểu thư, không để người của các gia tộc khác có cơ hội lợi dụng. Cho lão phu xem nào. Tốt quá, thật tuyệt diệu. Ông ta tỉ mỉ cảm nhận, chỉ cảm thấy bên dưới xúc cảm ấm áp ôn nhuận, dường như có mạch đập đang rung động.
Khí linh, đây chính là khí linh. Cây gậy này có linh trí, là linh bảo có khí linh. Tuyệt đối là phẩm giai từ thần khí trở lên. Sau khi trưởng thành không chỉ có thể thức tỉnh, trong khi sở hữu tư duy độc lập, nó sẽ hoàn toàn trung thành với chủ nhân của mình. Chỉ là, tại sao bảo bối cấp thần khí thế này lúc ra lò lại không thu hút thiên phạt lôi kiếp nhỉ? Trời không dám phạt. Ta, một thiên đạo nhỏ bé, nào dám phạt người, ngay cả chạm vào cũng chẳng dám.